Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ làm món thịt ngâm nước mắm nha các bạn. Hôm nay mình không ngâm thịt luộc mà mình ngâm thịt sống luôn. Không biết có bạn nào làm giống như mình không nè? Mình thấy món thịt này có ưu điểm là bảo quản được rất lâu, có hương vị rất riêng, mùi thơm giống như mùi của lạp xưởng. Phần mỡ thì trong, giòn và không bị ngấy. Nào mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ nấu nước ngâm trước. Mình cho vào nồi nè, 1 lít nước mắm, 500 g đường và 500 ml nước. Tức là lượng nước mắm sẽ gấp đôi lượng nước và gấp đôi lượng đường. Như vậy cho các bạn dễ nhớ ha. Nếu bạn nào ngâm ít hoặc là nhiều hơn thì mình vẫn giữ công thức như thế này, tăng hoặc giảm theo số lượng thịt nha các bạn. Các bạn bật bếp rồi mình khuấy đều ha. Mở lửa nhỏ vừa thôi, không mở lớn quá, vì nước mắm rất là dễ trào và nổi bọt nhiều đó. Mình nấu cho nước mắm sôi riu riu. Khi thấy đường tan hết là được rồi. Tắt bếp. Và nếu có bọt thì các bạn hớt sơ cho nước mắm được trong. Những nguyên liệu để ngâm cùng với thịt gồm có là 50 g tỏi đã lột vỏ ra rửa sạch, 1 muỗng canh rưỡi tiêu hạt, 20 g gừng, khoảng 10 trái ớt mình đã bỏ cuốn và rửa sạch. Tỏi và gừng thì mình cắt lát nè. Tiêu hạt thì các bạn rang lên cho dậy mùi là được ha. Ở đây mình sử dụng thịt ba rọi để ngâm thì sẽ ngon hơn nha. Các bạn lựa miếng thịt vừa nạc vừa mỡ, nó xen kẽ đều như thế này thì khi ngâm lên thịt sẽ rất là ngon. Ở đây mình có 4 miếng thịt khoảng 1,8 kg. Thịt này mình đã rửa sạch với muối loãng. Dùng dao cạo phần da cho kỹ, rồi rửa lại với nhiều lần nước cho sạch và để ráo nước. Bây giờ mình tiếp tục sơ chế cái phần thịt này để diệt khuẩn trước khi ngâm nha các bạn. Mình dùng là 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh rượu trắng, hòa tan muối với rượu. Sau đó mình dùng tay xoa đều từng miếng thịt. Các bạn có thể dùng cọ mình quét lên cũng được, miễn sao mình quét lên đều khắp miếng thịt là được ha. Hũ đựng thì phải sạch sẽ và khô ráo nha các bạn. Với lượng nước ngâm này thì mình ngâm từ 1,5 kg đến 1,8 kg là vừa đủ nha các bạn. Một mẹo nhỏ là để biết lượng nước ngâm cho chính xác đó. Lúc đang rửa thịt các bạn cho thịt vào hũ ngâm, chế nước ngập, rồi đổ nước ra đo lại. Như vậy mình sẽ biết được chính xác lượng nước ngâm cần thiết nha các bạn. Mình xếp thịt vào hũ nè. Trước khi cho nước ngâm thì mình cho hết cái phần tỏi, gừng, ớt và tiêu hạt đã chuẩn bị vào trong nước ngâm. Sau đó mình chế nước ngâm vào hũ. Cho nước ngập hoàn toàn phần thịt. Các bạn nhớ là mình dùng một cái chén nhỏ, vật nặng hoặc là que tre, gài xuống để thịt luôn chìm trong nước mắm, không được nổi lên trên mặt tránh bị hư nha. Rồi mình đậy kín nắp lại và để thịt ít nhất là 2 ngày. Nếu có thời gian các bạn để 3 ngày là ngon nhất. Để nơi thoáng mát, nhiệt độ phòng là được, không cần bỏ vô tủ lạnh nha các bạn. Sau 3 ngày rồi, mình mở nắp ra nè. Mùi thơm bay lên rất là thơm luôn các bạn ơi. Thịt lúc này đã thấm nước ngâm và cứng lại. Bây giờ mình đem thịt ra phơi hoặc là sấy. Nếu không có lò sấy thì các bạn có thể phơi nắng. Nhớ là trở thịt cho đều ha. Mình dùng lò sấy nha. Sấy ở nhiệt độ 131 độ F. Ban đầu thì mình bấm 2 tiếng. Sau đó mình bấm thêm. Tổng thời gian sấy của mình là 6 tiếng. Khi mà các bạn thấy thịt nó khô dẻo, bề mặt khô nhưng bên trong vẫn mềm ha, là đạt. Không cần sấy quá khô nha các bạn. Sau từ 5 đến 6 tiếng thì thịt nó khô dẻo như vậy nè. Bề mặt khô nè, phần nạc chuyển màu nâu rất đẹp, phần mỡ thì trong veo luôn.
Bây giờ mình đem thịt đi chế biến nè. Có rất nhiều cách ăn món thịt này. Các bạn có thể cắt mỏng ra. Mình cắt ra một ít ha. Rồi mình đem đi áp chảo vàng xém hai mặt, như vậy là được. Cách thứ hai là các bạn để nguyên miếng thịt, rồi mình cho vào chảo, chế vào đây hơn nửa chén nước, đậy nắp. Và mình nấu giống như mình chiên lạp xưởng đó các bạn, chiên nước lạp xưởng đó. Khi thấy nước sôi thì hạ lửa nhỏ, đậy nắp lại cho thịt chín từ từ. Vì thịt này đã được sấy nên rất là nhanh chín, các bạn yên tâm. Khi nước cạn bớt thì mình mở nắp ra, để lửa nhỏ cho thịt rám vàng ha, nó xém da. Trổ đều các mặt cho thịt nó vàng đẹp là được nha. Bây giờ mình gấp thịt ra và cắt ra cho các bạn xem nè. Mùi rất là thơm luôn, giống như mùi thơm của lạp xưởng. Miếng thịt nhìn hấp dẫn chứ này các bạn. Phần mỡ trong nè, không bị ngấy, ăn thì nó hơi giòn giòn. Phần nạc mềm không khô, hơi dẻo dẻo, ăn rất là ngon. Vị của thịt đậm đà nhưng không quá mặn. Thơm đặc trưng mùi nước mắm, hành, tỏi, ớt và tiêu hòa quyện lại với nhau làm cho miếng thịt rất là thơm luôn, giống như mùi của lạp xưởng vậy đó. Món này nhậu rất là bắt, ăn kèm với củ kiệu, dưa hành, dưa giá đều rất hợp. Các bạn cũng có thể cuốn bánh tráng hoặc là xào với rau củ, đặc biệt là xào với cải chua rất là ngon nha. Bảo quản thì các bạn cho thịt vào túi zip, bọc kín lại. Sau đó bọc thêm một lớp giấy nhôm nữa cho thật kín, rồi cho vào ngăn mát tủ lạnh dùng dần từ 2 đến 3 tuần. Nếu muốn để lâu hơn, các bạn cho vào ngăn đông dùng từ 3 đến 6 tháng, thịt vẫn ngon mà không bị hư đó các bạn. Tết này các bạn thử làm món thịt sống ngâm nước mắm cho gia đình mình thưởng thức nha. Mình thấy rất ngon và rất đáng làm lắm đó. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới. Hôm nay mình sẽ giới thiệu một cách làm mới cho món thịt ngâm, khác với cách truyền thống là luộc rồi mới ngâm. Lần này mình sẽ ngâm thịt sống luôn nha. Nghe lạ ha. Với cách làm này, thịt sẽ ngọt, mềm, thơm hơn rất nhiều và bảo quản được lâu hơn nữa. Thịt sau khi ngâm có mùi thơm nức, ngấm sau gia vị. Phần nạc mềm mịn, không hề sậm màu, còn phần mỡ thì trong và giòn. Làm 1-2 hũ dành cho mấy ngày lễ Tết sắp tới đãi khách nha. Rất là tiện luôn. Nào mời các bạn cùng vào bếp với mình và khám phá cách làm thịt ngâm mới này nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ nấu phần nước ngâm thịt. Cho vào nồi 140ml nước mắm, 140g đường và 1,2 lít nước. Bật bếp nấu cho đường tan và sôi nhẹ là được. Mình tắt bếp. Với liều lượng này mình ngâm được 2 kg thịt. Cho vào 2 hũ, mỗi hũ có dung tích là 2 lít. Mình chuẩn bị hũ đựng cũng phải sạch sẽ nha các bạn. Các bạn rửa sạch rồi phơi nắng hoặc là mình trụng qua nước sôi cho thật là sạch. Đối với những món ngâm, mình chọn thịt ba rọi là ngon nhất nha. Có vừa nạc vừa mỡ, khi ăn không bị khô và nhìn cũng hấp dẫn hơn đó các bạn. Mình có 2 miếng thịt ba rọi, mỗi miếng có trọng lượng là 1 kg. Mình sẽ cắt làm đôi. Mình úp phần mặt da xuống, cắt cho 2 miếng nó có đều da với nhau ha. Cũng tùy theo khổ thịt và hũ đựng mà các bạn cắt theo ý của các bạn ha. Miễn sao là đừng quá dày, khi hấp mình cắt bề ngang khoảng cỡ 5 đến 6 cm là được ha. Cắt miếng thứ hai cũng giống như vậy luôn. Vậy là mình có tất cả là 4 miếng.
Hũ của mình dung tích là 2 lít. Bây giờ mình sẽ cho 2 miếng thịt vào mỗi hũ. Mình dùng ở đây là 80g hành tím và 60g tỏi cho 2 hũ ngâm. Tép nào to quá thì mình cắt đôi ra. Tép nhỏ thì mình để nguyên ha. Sau khi cho thịt vào 2 hũ đựng thì mình tiếp tục cho hành, tỏi, vài lá nguyệt quế, khoảng 4 lá cho mỗi hũ và 1 muỗng canh tiêu hạt cho mỗi hũ. Mình dùng tiêu ngũ sắc. Nếu không có thì các bạn thay thế bằng tiêu đen cũng được. Nhớ là rang sơ cho thơm rồi mình cho vào nha. Và mình cho vào mỗi hũ 2 muỗng canh rượu. Rượu mai quế lộ á, nếu không có thì mình thay thế bằng rượu trắng cũng được, cho thịt được thơm hơn. Mình múc nước ngâm ra cho nguội bớt, sau đó cho vào hũ. Chế cho đầy 2 hũ luôn nha. Vậy là đủ y luôn đó các bạn. Nếu dùng hũ lớn hơn, các bạn có thể nấu nước ngâm thừa ra một chút để chế cho ngập thịt và đầy hũ để thịt không bị nổi lên mặt hũ nha. Lưu ý là mình đầy nắp hơi hở một chút chứ không đầy chặt nắp quá nha các bạn. Vì khi hấp lượng thịt còn nở ra đó, để cho áp suất bên trong hũ không bị nén quá chặt ha. Bây giờ mình cho vào nồi để chưng cách thủy. Nồi phải cao hơn chiều cao của hũ một chút để mình còn dễ đậy nắp nữa nha. Lót bên dưới đáy nồi một cái vỉ tre hay là khăn vải cô tông cũng được để hũ không tiếp xúc trực tiếp đáy nồi đó. Mình dùng rổ tre này, mình cho xuống đáy nồi và mình xếp hũ vào luôn. Mình chế nước lưng khoảng hơn 2/3 chiều cao của hũ là được, để khi chưng nước nó sẽ không lọt vào bên trong hũ đó. Đậy nắp lại và nấu cho nước sôi. Khi sôi thì các bạn hạ lửa xuống trung bình và giữ cho nước sôi nhẹ như vậy là được ha. Thịt sẽ chín từ từ bên trong, rất ngon. Mình chưng khoảng 35 đến 40 phút tùy theo miếng thịt dày hay mỏng nha. Sau thời gian 35 phút tính từ khi nước sôi, mình tắt bếp và cứ để như vậy thêm 15 phút nữa cho thịt chín thêm nha các bạn. Các bạn đừng lo luộc trong hũ là nó khó chín nha. Có một điều thú vị là khi mà mình luộc trong hũ á, như vậy thời gian chín lại nhanh hơn đó, chín sâu hơn nữa đó các bạn. Bây giờ thịt đã nguội bớt, mình nhẹ nhàng khui một hũ ra để lấy thịt ra cắt thử cho các bạn xem nè. Khéo léo một chút ha, khi lấy ra nó hơi khó vì khi mà hấp chín á, thịt heo nó nở ra. Mình lựa đường nào rút ra dễ nhất nha các bạn. Hũ sau khi luộc dính mỡ khá trơn nên coi chừng tuột tay dễ bể hũ lắm đó nha. Mình lấy ra được rồi nè. Bây giờ mình cắt thịt ra thành từng lát mỏng vừa phải và mình xếp đều lên đĩa. Thịt thơm nức mũi nhờ thấm gia vị thơm. Khi nếm thử, phần nạc mềm mịn không hề sậm màu, đặc biệt giữ được độ ẩm tốt nè, không hề bị khô. Phần mỡ thì hơi giòn nhẹ, vị mặn nhẹ của nước mắm và gia vị thấm đều vào từng thớ thịt. Hương thơm dịu nhẹ, giống y như mùi của thịt đóng hộp vậy đó. Ăn liền cũng rất ngon, nhưng nếu để thêm khoảng 2 ngày, thịt sẽ thấm và ngon hơn nữa nha. Muốn bảo quản lâu, sau 2 ngày các bạn lấy hết các hương liệu thơm như hành, tỏi, nguyệt quế, tiêu bỏ ra, lượt lại nước và mình nấu sôi lại nước ngâm một lần nữa. Đợi nguội rồi mình cho vào trở lại hũ, bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh được 1 tháng. Khi nào cần ăn là có, rất tiện phải không nè? Lưu ý là nước ngâm phải ngập thịt để tránh thịt bị hư nha các bạn. Chúc các bạn thành công với món thịt ngâm này nha. Chúc các bạn ăn Tết vui vẻ, hạnh phúc bên gia đình thương yêu của mình.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!